mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục mẹo vặt về sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Bệnh da mùa xuân ở trẻ em. Vào mùa xuân, không khí vẫn còn khô, do vậy, da trẻ trở nên khô, dễ bong vảy hoặc ngứa nhiều, vân vân. Vì vậy, bệnh da mùa xuân ở trẻ em không thể xem nhẹ. 1. Nguyên nhân gây bệnh da mùa xuân ở trẻ em. Sự thay đổi thời tiết và dinh dưỡng ảnh hưởng đáng kể đến làn da trẻ em. Vào mùa xuân, không khí vẫn còn khô, do vậy, da trẻ trở nên khô, dễ bong vảy hoặc ngứa nhiều, vân vân. Vì vậy, bệnh da mùa xuân ở trẻ em không thể xem nhẹ. 2. Nguyên nhân dinh dưỡng gây bệnh da mùa xuân ở trẻ em. Thiếu kẽm, viêm da đầu chi nặng do dạ dày riệt ở trẻ nhũ nhi. Bệnh di truyền hiếm gặp, do không có khả năng hấp thu đủ kẽm trong chế độ ăn. Vì thiếu gen SLC39A4 vận chuyển kẽm đặc hiệu trong ruột. Triệu chứng đầu tiên xuất hiện trong vài tháng đầu đời, thường sau lúc cai sữa mẹ chuyển sang sữa công thức. Da trẻ nổi lên những mụn nước dạng tràm hóa, khô, đóng vảy hoặc dạng vảy nến. Phân bố đối xứng ở những vùng quanh hốc mắt, đầu chi, vùng hội âm và trên cằm, đầu gối và khuỷu. Tóc thường đổi màu hung đỏ bất thường và dễ bị rụng là đặc điểm của bệnh. Rối loạn ở mắt cũng xảy ra như sợ ánh sáng, viêm kết mạc, viêm mi mắt và loạn sản giác mạc. Các dấu hiệu khác gồm có tiêu chảy kéo dài, viêm miệng, viêm lưỡi, viêm quanh móng, loạn rượng móng. Những trẻ này dễ bị kích thích, các vết thương ngoài da chậm lành, hoặc bị nhiễm trùng tái phát, hoặc bội nhiễm nấm Candida albicans. Do chức năng tế bào bạch huyết và loại thải gốc tự do bị tổn thương, nếu không điều trị bệnh sẽ thành mãn tính, diễn tiến từng đợt kết quãng. Có những trường hợp, bệnh biểu hiện ngoài da không nặng, trẻ lại bị tình trạng chậm tăng trưởng và chậm phát triển rõ. Chẩn đoán bệnh dựa trên tập hợp những triệu chứng lâm sàng và đo nồng độ kẽm trong máu thấp. Thay đổi tế bào học trên da không đặc hiệu, gồm lớp thượng bì bị á sừng hóa, nhợt nhạt. Sự đa dạng của biểu hiện lâm sàng có nguyên nhân do kẽm có vai trò trong nhiều con đường chuyển hóa khác nhau như chuyển hóa đồng, protein, axit béo thiết yếu, các prostaglandin và tổng hợp nhiều enzyme kim loại. Điều trị bằng hợp chất kẽm với liều 50mg sunfat kẽm, acetate hoặc gluconate hàng ngày cho trẻ nhũ nhi. Tăng liều lên 150mg hàng ngày đối với trẻ lớn hơn. Cần thiết phải theo dõi nồng độ kẽm trong máu để điều chỉnh liều thích hợp cho từng trường hợp. Điều trị kẽm có tác dụng làm mất nhanh các triệu chứng ở những bệnh nhân thiếu kẽm thứ phát như do nuôi dưỡng hoàn toàn qua đường tĩnh mạch mà không bổ sung kẽm, hội chứng kém hấp thu mãn, hoặc ở trẻ bú mẹ có nồng độ kẽm trong máu thấp và những trẻ đang bị bệnh thiếu axit béo thiết yếu. Với chế độ ăn thiếu chất béo, trẻ bị viêm da bong vảy toàn thân, gồm hồng ban mảng dày, bong vảy. Gây bệnh thực nghiệm trên động vật bằng cách cho ăn chế độ ăn không béo. Trên người ghi nhận, trên bệnh nhân bị kém hấp thu nặng mãn tính, trong hội chứng ruột ngắn, hoặc chế độ ăn không chất béo, hoặc nuôi dưỡng tĩnh mạch toàn phần không chất béo. Thiếu linoleic acid và arachidonic acid. Có sự hiện diện những chất chuyển hóa bất thường, 8,11 acid eicosapentaenoic trong huyết tương. Chẩn đoán bệnh dựa vào sự thay đổi trong tỷ lệ GN và tetraen. Những biểu hiện khác của tình trạng thiếu axit béo thiết yếu là rụng tóc, giảm tiểu cầu và chậm lớn. Quan sát da trên kính hiển vi, thấy những vết nứt trên lớp sừng ở da, gây tăng mất nước qua lớp thượng bì. Điều trị bằng bôi tại chỗ thuốc axit linoleic và dinh dưỡng thích hợp có thể cải thiện biểu hiện lâm sàng và thay đổi sinh hóa. Bệnh suy dinh dưỡng phù. Trong thời gian cai sữa, chuyển sang chế độ ăn đặc không thích hợp, trẻ dễ bị thiếu protein nặng và cạn kiệt axit amino thiết yếu. Mặc dù được nuôi dưỡng với chế độ ăn mà khối lượng thức ăn nhiều, nhưng mất cân bằng về các chất vẫn có thể dẫn đến suy dinh dưỡng. Da trẻ lúc này có màu đỏ nâu và bong vảy lan tỏa nặng hơn, da bị chật và nứt nẻ. Tổn thương gặp ở những vùng da tiếp xúc ánh sáng mặt trời như bàn chân và mu bàn tay. Móng tay chân trở nên mỏng và mềm hơn, tóc thưa thớt, sợi mỏng và bạc màu. Đôi khi có dấu hiệu lá cờ.
gồm những dải máu nhạt, đậm xen kẽ phản ánh thời kỳ dinh dưỡng thích hợp và không thích hợp. Tổn thương da gần giống viêm da đầu chi do dạ dày ruột. Đo nồng độ kẽm trong máu thấy thấp. Và trong một số trường hợp, tổn thương da lành nhanh khi bổ sung kẽm. Thiếu vitamin A. Vitamin A là sinh tố tan trong dầu, có sẵn trong các thực phẩm gốc động vật, sữa, lòng đỏ trứng, gan và được tạo thành trong cơ thể từ sắc tố beta-carotene có trong rau củ như rau ngót, rau dền, cà rốt, đu đủ, khoai lang, vân vân, có vai trò thiết yếu trong tăng trưởng, nhìn trong bóng mờ và các mô cơ. Biểu hiện đầu tiên là mắt bị quáng gà. Thay đổi ở da gồm khô da niêm, dày sừng và tăng sản thượng bì, đặc biệt ở lớp sừng nang lông và tuyến bã. Trường hợp nặng, da bị bong vảy. Mùa xuân, các bậc phụ huynh cần lưu ý, duy trì chế độ dinh dưỡng cân bằng cho trẻ. Đầy đủ khoáng chất và sinh tố, không những có vai trò quan trọng trong sự phát triển và tăng cường sức khỏe cho trẻ, mà còn có tác dụng gìn giữ làn da trẻ khỏe mạnh và ngăn ngừa các bệnh da ở trẻ. 3. Các bệnh khác dẫn tới bệnh da mùa xuân ở trẻ em. Bệnh xơ hóa nang là bệnh di truyền, tác động tới các tuyến ngoại tiết, gồm các tuyến tiết chất nhầy, tiết mồ hôi và tuyến khác. Suy dinh dưỡng thiếu năng lượng gặp trong 5 đến 10% số bệnh nhân bị bệnh này. Hồng ban có thể xuất hiện từ khi trẻ 6 tháng tuổi. Đầu tiên, da chóc vảy, hồng ban nổi quanh miệng, vùng hội âm và tứ chi. Rụng tóc có thể xảy ra, nhưng niêm mạc và móng không bị ảnh hưởng. Bệnh pellagra, chế độ ăn thiếu axit nicotinic, một vitamin nhóm B, làm trẻ hay bị phù, da nổi hồng ban vùng mặt, cổ và mu bàn tay, cánh tay, bàn chân và có cảm giác nóng rát khi tiếp xúc ánh sáng mặt trời. Những tổn thương này có thể khởi phát khi da bị phỏng, đè ép, tra sắt và viêm. Sau đó xuất hiện hồng ban hình cánh bướm trên mặt, và viêm da quanh cổ, mụn nước dày, vỡ và tăng sắc tố. Nhiễm trùng da có thể xảy ra, nhưng hiếm khi nặng. Bệnh cũng có thể gặp ở trẻ thiếu dinh dưỡng, hoặc kém hấp thu niacin và hoặc tryptophan. Điều trị chủ yếu bằng bổ sung nicotinamide và tránh ánh sáng mặt trời. Bệnh Scurvy, do thiếu vitamin C, gây ra do chế độ ăn uống không có trái cây hoặc rau tươi, hoặc ăn uống không đầy đủ. Da bị dày sừng nang lông. Lông tóc bị quăn lại ở vùng trên cánh tay, lưng, mông và chi dưới. Những đặc điểm khác là hồng ban quanh nang lông và xuất huyết, đặc biệt trên cẳng chân có khuynh hướng lan rộng. Miệng bị viêm sưng, nướu bị sưng đỏ. Điều trị thử bằng vitamin C là phương pháp tốt nhất giúp chẩn đoán bệnh. Theo Sức khỏe và đời sống, nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.